sẽ cho tập 3 và tập 4 câu chuyện này tiếng cá tiếp nha. Ái có gì muốn phát biểu không? Thì nè, tập 3 và tập 4 mong các mình tô xong các bạn chấm điểm cho mình nhé. Tô mái tóc màu Mình hồng. sẽ bắt đầu tô nha các Em bạn. tô mái tóc màu hồng. Mình tô mái tóc màu gì ta? Màu gì cũng được. Mình sẽ tô mái tóc màu vàng. Màu vàng mình thích màu vàng quá, mình tô màu vàng. Em thích màu hồng. Lần này mình phải tô thật là kỹ càng, không để lên một sợi tóc nào được. Nếu mà lên một sợi tóc là không. Bạn Khả Ái và bạn Mỹ Mỹ đang say mê tô màu, nhìn thoáng qua cứ tưởng hai họa sĩ đường phố đang sáng tác tác phẩm để đời. Bạn Khả Ái nhẹ nhàng, tỉ mỉ tô điểm nàng tiên cá vàng nhỏ nhắn, xinh xắn như thần tượng kê đến tóc. Trong khi đó, bạn Mỹ Mỹ thì cốt nguyên nàng tiên cá tóc hồng, cỡ người Big Mom. Có cái gì vậy? Nàng tiên cá này ăn nguyên bữa buffet hải sản hay sao? Bây giờ mình kể các bạn nghe câu chuyện về nàng tiên cá mập ra đời. Như thế nào? Ngày xử lý ngày xưa, tại một vùng biển sâu, có một nàng tiên cá sống vui vẻ giống như bạn bè. Mọi chuyện sẽ rất bình thường nếu như nàng tiên cá này không có một thân hình tròn quay như của bóng Inger. Nàng năm nay 8 tuổi, nhưng ai cũng tưởng tượng nàng 18. Mỗi lần bơi ngang, cả đàn cá nhỏ đều bị sóng thần đánh xa 10 km. San hô rung rinh, sứa biển lật mặt. Cả làng tiên cá không ai dám đến gần đây vì nhân nhân sợ bị hút vào động lực hấp dẫn của nàng tiên cá. Mọi người trong làng tiên cá hoang mang cực độ. Ủa, con nhỏ này có tập gym ở đâu mà dữ vậy? Không lẽ nó uống sữa tăng cân của cá voi? Nhưng không, bí mật xác thực ai cũng phải cứu trời. Tất cả bắt đầu từ một nỗi sợ hãi kinh hoàng đến cá mập, cá săn mồi đáng sợ nhất đại dương. Hàm răng nó sắc như dao cày, đôi mắt thì lạnh lùng như trùm mafia. Bất kỳ sinh vật nào ở biển cũng sợ phát ra khi nghe đến nó. Và nàng tiên cá cũng không ngoại lệ. Một ngày nọ, khi đang ung dung tung tăng, cô nàng nhìn thấy một con cá mập cỡ lớn đi ngang qua. Sợ quá, nàng tốc độ biến về nhà, tim đập ngang với tiếng ba-xi trong quán bar. Nếu mình hơn cá mập, thì cá mập sẽ sợ mình. Thế là từ hôm nay nàng lao vào ăn như một chiến thần. Cá nhỏ, xử lý, tôm hùm, làm luôn, bánh cá chiên, xúc hết, nước biển, húp luôn cho chắc dạ. Chỉ trong 1 tháng, nàng tiên cá từ Sashi XCC lên Sashi XN, thân hình tròn quay như bong hơi sắp nổ. Cả đại dương thẳng đứng. Trời ơi, nàng tiên cá hay cá voi vậy? Ai đưa đá xuống biển thế này? Nhưng nàng tiên cá vẫn tự tin, vuốt tóc một cái rồi nói, tôi không hề mập, chỉ là biển quá nhỏ thôi. Rồi cái ngày định mệnh cũng đến. Một con cá mập đến như chiếc xe buýt nằm ngang ngang qua. Nó sơn xung quanh tìm kiếm, đôi mắt lạnh lùng, sẵn sàng săn đuổi bất cứ sinh vật nào. Nó tiến lại gần nàng tiên cá, nhưng khi vừa nhìn thấy nàng, cá mập đứng 5 giây. Nó nhìn xuống cái thân ngoại cỡ, cái bụng tròn quay của nàng tiên cá, rồi mặt tái mét. Ủa, cái gì vậy trời? Bà này còn hơn cả mình. Cá bão nhiệt, hương vàng quay xe. Nó bay nhanh gấp 10 lần tốc độ bình thường, không trải nghiệm lại. Từ đó, cá mập tuyên bố giải nghệ săn mồi, chuyển sang ăn chay và tập thiên. Có phải nàng tiên cá không? Cô ấy vẫn tiếp tục ăn, với mục tiêu trở thành sinh vật đến nhất đại dương. Đến, người ta đồn rằng, nếu nàng tiên cá mà tung một cú nhảy, thì mực nước biển sẽ dâng lên 2 mét. Bạn đã tìm thấy câu chuyện thế nào? Nếu thấy vui nhớ nhấn like và đăng ký kênh nha.